Chào mừng Nị đã quay trở lại với series giới thiệu về nhạc cổ điển. Thì như Nị cũng biết đó, muốn giỏi trong lĩnh vực nào á, mình cũng cần phải luyện tập. Muốn viết chữ đẹp nè thì phải tập viết, muốn hát hay thì phải tập hát, và muốn đàn hay thì dĩ nhiên là cũng phải tập đàn rồi. Nhưng tập á, là phải có phương pháp thì mới tiến bộ nhanh được. Do đó một series những bài luyện ngón gọi là Etude đã ra đời. Có nhiều nhạc sĩ sáng tác thể loại này, trong đó Czerny là nổi tiếng nhất. Ai học piano chuyên nghiệp cũng đều phải tập mấy bài Etude của Czerny như kiểu bài học vỡ lòng hết á Nị. Ngoài ra thì Mendelssohn cũng có viết Etude nè, và cả Chopin nữa, dù mấy bài Etude của Chopin hơi bị khó. Nhưng Etude của Chopin chưa phải là khó nhất nha. Cơn ác mộng thật sự với người chơi piano đến từ một nhạc sĩ khác, Franz Liszt. Nị còn nhớ Paganini không Nị? Thì Franz Liszt cũng tương tự như Paganini vậy đó, là một nghệ sĩ trình diễn xuất chúng, khác ở chỗ là Paganini chơi violin, còn Liszt lại làm bạn với đàn piano. Thì đây là một bức tranh được vẽ vào năm 1840. Trong tranh này có rất nhiều người nổi tiếng, ví dụ như nhà soạn nhạc Rossini nè, Victor Hugo nè, Alexandre Dumas, và mình có Franz Liszt đang ngồi đàn nè. Ồ, cái sự kiện gì mà nhiều người nổi tiếng tề tụ lại một chỗ vậy ta? Sự thật là tất cả những người này chưa từng gặp nhau như trong tranh. Đây chỉ là một chiêu marketing của một cửa tiệm sản xuất đàn piano thôi, kiểu poster quảng cáo thời nay á Nị. Giờ thì mình có Photoshop, nhưng mà thời đó thì người ta chỉ vẽ tay như vậy thôi. Thì việc chọn Liszt làm người mẫu là một chiến lược quảng cáo rất thông minh của hãng đàn này, vì vào thời đó Liszt là một ngôi sao cực kỳ nổi tiếng. Ông được mệnh danh là vị chúa của đàn piano với tiếng đàn và kỹ thuật hoàn hảo. Theo ước tính, một buổi diễn của Liszt sẽ có khoảng 3.000 phụ nữ xếp hàng chờ xem. Kinh khủng chưa? Dù ông không quá đẹp trai, nhưng mà phụ nữ vẫn chết mê chết mệt vì ông. Họ sẽ tung hoa lên sân khấu khi ông biểu diễn, tranh nhau một lọn tóc của ông và tìm đủ mọi cách để được chạm vào áo khoác của ông. Thậm chí có những người cuồng loạn đến ngất xỉu khi được thấy ông nữa. Có rất nhiều người muốn làm vợ ông, từ người bình thường nè đến nữ công tước và cả công chúa nữa, đều có mong muốn được ông đáp lại tình cảm. Và trên thực tế thì ông cũng đáp lại tình cảm của khá nhiều người và gặp rắc rối không ít với phụ nữ. Áp lực ha. Thì ông viết rất là nhiều bản nhạc khó, trong đó có những bản Etude khó tới mức mà vào thời đó số người đàn được những bản nhạc của ông chỉ đếm trên đầu ngón tay thôi. Ở cái khúc này nó hơi tréo ngoan tí nha. Tréo ngoan ở chỗ là người ta tập Etude để thành thạo ngón đàn, đúng không? Còn Etude của Liszt thì phải thành thạo ngón đàn rồi thì mới đàn nổi. Ngọ nị. Thì một trong những kỹ thuật khó mà ông hay dùng đó là kỹ thuật người ta gọi là ba tay. Tức là mình nghe có cảm giác như có 3 bàn tay đang trên đàn chứ không phải là 2 vậy Nị. Giờ mình sẽ nghe thử một khúc Etude của Liszt nha. Mấy bạn nhỏ nghe thôi chứ đừng có thử tại nhà nha. Căng thẳng à Nị ha. Nhưng ngoài kỹ thuật ra, những bản nhạc của Liszt còn nổi tiếng với giai điệu đẹp và độc đáo vào thời điểm đó nữa. Điển hình như bản Hungarian Rhapsody số 2 được ông viết dựa trên những giai điệu dân gian của Hungary, quê hương ông đó Nị.
Và một bản nhạc nữa cũng rất nổi tiếng với giai điệu đẹp, đó là bản Liebestraum. Trong tiếng Đức thì tiếng Việt dịch là giấc mơ tình yêu đó Nị. Đó cũng là bản nhạc thể hiện rất rõ tính cách và con người của Liszt. Hay ha Nị, nhẹ nhàng, tình cảm, một nghệ sĩ tài hoa với nhiều phụ nữ vây quanh như vậy, nhưng cuối đời, Liszt lại quyết định sống ẩn dật và chết trong cô độc. Nhưng mà dù sao, ông cũng đã có một cuộc đời cực kỳ thú vị với nhiều cung bậc cảm xúc và được trời cho một tài năng tuyệt vời. Ngoài ra thì Liszt cũng nổi tiếng là một người đàn ông rộng lượng với lòng tốt đáng ngạc nhiên. Ông thường giúp đỡ những người khó khăn hơn mình và bỏ tiền tài trợ cho những nhạc sĩ tài năng khác cùng thời để họ cũng được công chúng biết đến. Thì một trong những nhạc sĩ được ông giúp đỡ là Richard Wagner, một người bạn lâu năm của Liszt và đồng thời cũng là con rể của ông. Thì bài sau cô sẽ kể Nị nghe về mối quan hệ rối rắm giữa hai người này. Bây giờ để kết thúc, cô sẽ trích lại một đoạn mà Hector Berlioz viết về Liszt. Nị còn nhớ Berlioz không Nị? Nếu không thì xem lại bài Giao hưởng hoang tưởng nha. Nị sẽ đọc đoạn trích này cùng với nhạc nền là bản Un sospiro của Liszt. Un sospiro tiếng Việt nghĩa là tiếng thở dài đó Nị. Nghe thử nha. Mong Nị thành người đàng hoàng. Bye Nị.